Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh trung thu thập cẩm nha, một hương vị truyền thống, vừa ngon vừa dễ. Vỏ bột thì mềm nè, bên trong thì mình kết hợp nhân gà thập cẩm nè, cùng với các loại hạt, ngon lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Phần nguyên liệu đầu tiên cho phần nhân thì mình có tất cả các loại nhân vậy nè, gồm có hạt sen, mứt bí, mứt gừng, lá chanh và thêm là mứt chanh. Còn này là hạt điều này là rang sẵn, thì các bạn có thể mua trong góc trái video mình có bán nguyên cái hỗn hợp này, hoặc là mua ở chợ cũng được luôn nha. Khô gà lá chanh nè, thì tất cả các nguyên liệu mình dùng mình sẽ ghi chi tiết trong cái phần mô tả video để cho các bạn xem kỹ hơn nha. Còn này là lạp xưởng khô, thì chút nữa mình sẽ xắt ra hạt lựu nhỏ nhỏ. 300g nhân đậu xanh, đây là cái phần nhân mình đã sên cho nó dẻo sẵn rồi. Trước hết thì mình sẽ đem đập cái hạt điều này ra cùng với cái hạt sen nè. Nó hơi lớn đó nên các bạn phải đập cho nó hơi nhỏ nhỏ một chút nha, chứ mình để lớn quá vô cái bánh nó sẽ không có được đều. Đập cho nó bể bể ra được rồi, không có cần phải nhuyễn quá. Mình làm cái trứng muối này trước để hấp nha. Mình có ở đây là 16 cái trứng muối. Trứng vịt muối này là mình muối luôn, các bạn xem thêm video mình sẽ để đường link trong phần mô tả video ha. Rửa sạch, sau đó rửa qua với rượu trắng. Rồi các bạn sẽ cho thêm cái dầu mè nè, rắc thêm vô. Mình sẽ đem vào trong nồi hấp 9-5 phút. Rồi bây giờ sẽ cho cái phần hạt này để cho vào trong chảo, các bạn rang lên cho nó vàng thơm nha. Rang lửa nhỏ thôi, rang khoảng 5 phút là bắt đầu cái hạt này nó chín, nó vàng à. Các bạn rang chút xíu là nó sẽ nổ bóp bóp lên á. Nó nổ lên và nó thơm là được rồi. Nhìn thấy nó cũng hơi vàng vàng ở bên ngoài, hạt nó phải chín vô trong phần nhân của mình nó mới thơm ngon được. Cho hết vào cái thau hơi lớn một chút ha. Lạp xưởng sát hạt lựu mình cũng cho hết vào chảo. Mình sẽ sấy áp chảo để cho lạp xưởng của mình nó chín. Cái phần lạp xưởng này là mình dùng vừa mỡ vừa nạc luôn, chứ không có nạc không đâu. Nó chín nó ra phần mỡ vậy là được rồi nè, cho vào trong thau luôn. Rồi các bạn cho tiếp cái phần hạt hồi nãy mà mình đập nhỏ nhỏ vô nè. Khô gà xé ra cho nó tơi, cũng cho hết vô luôn. Khô này thì các bạn có thể mua sẵn hoặc là mình làm tại nhà cũng được. Mứt bí cũng như là mứt bí này là loại sắc sẵn, mứt gừng, mứt chanh cũng sắc nhỏ luôn. Lá chanh mình cũng sắc nhỏ nhỏ. Nhưng đậu xanh này là mình muốn cho nó dẻo ngon nên mình cho thêm, còn các bạn không thích thì bỏ qua cũng không sao. Mình sẽ cho vào trong này khoảng 4 muỗng canh bột nếp chín, bột bánh dẻo để cho nhân nó kết dính, cùng với 2 muỗng canh rượu mai quế lộ nữa nha, cho nó thơm và cũng như nhân của mình nó sẽ ẩm hơn á. Khoảng 2 muỗng canh dầu hào. Rồi mình cho đây là cái nước đường nè, nước đường làm bánh nướng cho cái vỏ bột đó. Các bạn cho khoảng 2 đến 3 muỗng canh ha, cho từ từ thôi rồi mình trộn. Nếu như mà thấy nó có hơi khô thì các bạn có thể cho thêm vài muỗng nước. Tại vì ở trong này đã có nhân đậu xanh á, nó cũng có độ dẻo nên đừng có cho nước nhanh quá. Mình nhồi xong thì mình thấy nó sẽ dẻo và nó mềm tay. Nếu nó khô là phải cho thêm nước thì nhân ra nó mới ngon, chứ các bạn làm mà nó khô quá không ngon. Mình hấp cái phần trứng cũng chín rồi nè, hấp 5 phút là nó chín nè. Đừng có hấp lâu quá nó cũng bị khô ha. Rồi bây giờ mình để cho nó nguội đi. Tiếp theo là mình có cái phần bột. Mình dùng ở đây 550g bột mì đa dụng, hay là cái loại bột hoa ngọc lan này nè, thì cái vỏ bột nó mới mềm. Bơ đậu phộng, 100g dầu ăn, 1 muỗng cà phê baking soda, giúp cho vỏ bột của mình nó mềm và nó lên màu đẹp, để lâu nó vẫn ngon. Bột ngũ vị hương cho nó thơm bánh. Nước đường làm bánh nướng thì các bạn có thể dùng
từ 300g cho đến 350g ha. Nước đường này là mình làm sẵn, để đường link trong phần mô tả video ha. Rồi bây giờ cho vào trong này nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương, 2 muỗng canh rượu mai quế lộ, 100g dầu ăn. Mình dùng trước ở đây là 350g nước đường hoặc là mật ong. Nước đường thì các bạn thắng cũng nhanh lắm, mình thắng cũng dễ lắm, nước đường nó sẽ thơm hơn mật ong. Bơ đậu phộng mình múc vào trong này khoảng 1 muỗng canh ha. Bơ đậu phộng thì giúp cho cái vỏ bột của mình nó thơm và nó bóng mềm. Khi nướng bánh lên bánh của mình nó dậy cái mùi bơ á, nó thơm ngon lắm. Trộn đều lên. Rồi mình sẽ cho bột vô luôn nè. Đối với cái vỏ bột này các bạn không có cần phải nhồi. Sau đó thì baking soda 1 muỗng cà phê khoảng 5g nha. Mình trộn đều. Hoặc là nếu không dùng baking soda thì các bạn dùng cho mình 1 muỗng canh nước tro tàu, cũng giúp vỏ bột mềm. Trộn đều thì mình thấy nó ngấm đều phần nước vậy nè. Sờ vào trong bột các bạn sẽ thấy nó ẩm tay. Nếu mà nó có khô thì phải thêm chút nước đường, chứ đừng có để cho vỏ bột nó khô ha, nó khô là ra bánh không ngon. Rồi bây giờ mình sẽ đậy kín, mình chờ nửa tiếng đồng hồ. Bây giờ nhân nó cũng nguội rồi nè, trứng muối cũng nguội, mình sẽ đi vo viên, vo cho nó tròn lại. Ấn một lỗ chính giữa, mình sẽ thêm cái trứng muối vô. Cái nhân thập cẩm này là mình thấy ăn ngon mà không có ngán nè, nó có thêm gà khô, gà xé, rồi thêm lạp xưởng nữa. Mỗi một viên nhân là 120g nha, cân luôn cái lòng đỏ trứng gà. Làm nhân xong thì mình đi làm phần bột là nó vừa, sau nửa tiếng đồng hồ ủ bột. Mỗi một viên bột mình chia ra là 60g. Mình cứ chia hết đi chút nữa mình cán ra mình gói nhân à. Dùng ở đây là cái miếng giấy dầu. Các bạn sẽ lấy từng viên bột để lên. Cái phần bột này là mình làm được 16 cái bánh. Các bạn cán mỏng ra ha. Là cái bánh mình dùng là 180g á. Cứ 2 lượng nhân 1 lượng bột là cái bánh của mình nó ngon. Cán ra nó bóng vậy nè. Các bạn sẽ lấy rồi cái mình gói nhân nha. Đối với cái nhân thập cẩm thì gói rất là dễ. Tại vì cái nhân nó cứng á, nó không có bị mềm giống như là nhân ngọt, nên là gói cũng nhanh lắm. Cứ túm sát cho phần bột nó bao phủ nhân là dễ à, không có bị ló ra bên ngoài đâu. Rồi vo tròn lại, mình sẽ lăn lăn cho nó hơi láng chút ha. Cũng làm tương tự những cái phần bột còn lại. Mình làm hết luôn, gói nhân xong thì in bánh. Khuôn hôm nay mình dùng là cái khuôn 180g là so ha. Các bạn bấm vào góc trái video hoặc là vào phần mô tả video để mua ủng hộ mình. Phủ sơn lớp bột mì khô vào trong khuôn và vào trong cái viên bột luôn. Vo tròn lại để chống dính á. Khi các bạn in ra cái bánh của mình nó không có dính. Xong rồi bây giờ mình sẽ cho vào khuôn mình in nè. Đè cho nó sát xuống nha. Rồi mình bắt đầu mình in ra cái miếng giấy dầu ở bên dưới luôn. Để chống dính thì mình nướng bánh không có dính. Đè sát xuống rồi mở ra. Các bạn dỡ nhẹ ra nha. Mình làm đầu tiên là cái khuôn hoa sen nè. Thì nó có 4 mặt hoa văn, các bạn có thể tùy chọn. Rồi cái in tiếp ha. Cái bánh thứ hai. Làm xong 4 cái thì các bạn sẽ cho vào cái nồi chiên mình nướng trước, rồi xong rồi mình in tiếp để nó rút ngắn thời gian. Mình sẽ nướng lần đầu 10 phút 180 độ C ha. Kết thúc lần đầu thì mình lấy bánh ra. Bánh lúc này còn nóng, các bạn sẽ xịt nước để cho bánh nó nguội và cái mặt bánh nó không có nứt. Hỗn hợp quét mặt bánh thì mình có một lòng đỏ trứng gà cùng với dầu mè. Thêm muỗng cà phê rượu mai quế lộ nữa ha, trộn đều lên. Khi bánh nó nguội thì mình hãy quét. Quét thì các bạn quét một lớp mỏng ở bên trên mặt bánh, nó sẽ tạo cái gân bánh. Nhìn nó đẹp lắm.
Rồi bây giờ cho vào trong lò mình nướng tiếp lần 2. Lần 2 thì các bạn chỉnh 10 phút 160 độ. 2 lần nướng là 20 phút. Bánh của mình bây giờ nó đã chín rồi nha, mình sẽ lấy nó ra. Nhưng mà cái đế bánh nó chưa có vàng nên là cho vào trong chảo chống dính. Các bạn sẽ nướng trên bếp ga thêm khoảng 5 phút nữa cho đế bánh nó vàng. Bánh đã sẵn sàng. 4 cái bánh hoa sen đầu tiên mình lấy nó ra rồi để yên cho nó nguội. Rồi cái mình nướng tiếp những cái bánh còn lại nha. Trong thời gian mà các bạn nướng ở trong cái nồi chiên á thì mình cứ in bánh tiếp, lấy cái này ra là mình nướng tiếp cái khác. Bánh của mình nướng xong thì cứ để yên chờ cho bánh nguội. Qua 1 ngày thì bánh của mình nó mới ngon nha. Nó lên cái dầu cũng như là cái vỏ bột nó có màu đẹp. Bánh sau khi mà mình để 1 ngày thì mình ăn mới ngon. Bánh lúc này nó lên màu đẹp lắm rồi, các bạn sẽ cho vào trong hộp để mình bảo quản. Có cái gói hút ẩm thì mình để bên ngoài được 2 tuần lễ. Còn nếu mà không có gói hút ẩm, các bạn cứ để vào trong hộp thì mình để khoảng 10 ngày nha. Nếu lâu hơn thì cho vào trong ngăn mát tủ lạnh ăn từ từ. Bánh rất là thơm, bóng dầu, màu sắc cũng đẹp nữa. Vỏ bột mềm, mới để có ngày thôi mà cái vỏ bột rất là mềm ngon này. Không có bị cứng, cũng không khô nữa. Các bạn thấy nó bóng không? Nó lên cái dầu ở trong nước đường nó ra đó. Bánh bóng nè, mềm, thơm phức luôn á. Nướng ra là mình đã thấy thơm lắm rồi. Đế bánh mình nướng trở lại nè, nên nó vàng ngon. Bánh chín đều, không có cần đến lò nướng. Nồi chiên á, thì mình thấy ai cũng sẽ thực hiện được bánh trung thu ngon tại nhà. Bây giờ mình sẽ cắt ra cho các bạn xem nha. Bánh nhân thập cẩm là mình thấy bánh rất là dễ làm, mà cũng nhanh nữa. Không có cần phải tốn nhiều công để xên nhân. So với bánh khoai môn và đậu xanh thì cái bánh thập cẩm nó sẽ dễ làm hơn. Mà ăn ngon nữa, không có bị ngán. Bánh ngọt thì dễ ngán. Đây, bên trong rất là ngon luôn các bạn ha. Có cái trứng muối nè, nhân thập cẩm với các loại hạt, gà quay, lạp xưởng, vỏ bột mềm là bánh ngon à. Bánh này các bạn 1 ngày là mình ăn ngon lắm mà. Rồi bây giờ thì mình sẽ cất ha, cho vào trong hộp, rồi cho vào trong cái túi. Các bạn cứ để yên ở nhiệt độ phòng ở bên ngoài thôi. Mình ăn được khoảng 10 ngày cho đến 2 tuần lễ. Và đừng có để kín hơi quá. Vì ở trong bột mình không có chất bảo quản, nên là cái thời hạn mà mình dùng nó cũng sẽ nhanh hơn so với người ta bán có chất bảo quản ở trong bột. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào phần mô tả video để xem thêm và mua ủng hộ mình ha. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.